Bác sĩ cùng chơi với anh đi con. Ô hay cái thằng bác sĩ này. Bác sĩ xin lỗi anh chưa? Sao con lại như thế? Xin lỗi anh chưa? Ra mẹ yêu. Bác sĩ hư à? Bác sĩ hư chế. Bác sĩ trêu anh à? Thằng Pepsi nhá. Hư nhở? Chơi với anh chứ. Mẹ ơi, ra lấy ấy ho cho bé cả uống đi. Vừa ho vừa đờm này.